Bầu trời tối sẫm, làn gió từ sông Hàn phả vào mặt, dịu nhẹ và thoáng đáng. Phía trước, cây cầu sông Hàn tỏa sáng như một dải lụa ánh sáng bắc qua hai bờ thành phố, vừa hiện đại vừa thơ mộng. Từng chùm đèn led đổi màu trên thân cầu tạo nên một hiệu ứng thị giác kỳ ảo màu xanh lục, xanh dương, tím huyền ảo rồi lại chuyển sang ánh vàng ấm. Dòng người đi bộ không nhiều, thưa thớt, nhẹ nhàng. Dưới chân là những viên gạch lát sạch sẽ, mịn màng, dẫn lên dốc cầu một hành trình bắt đầu. Dần dần bước lên cầu, không gian trở nên thoáng đáng. Làn gió từ sông Hàn thổi vào lồng lộng, mang theo chút hơi mát đặc trưng của đêm thành phố biển. Ánh sáng từ đèn đường, từ các tòa nhà bờ Tây, từ chính cây cầu, tạo thành một thế giới lung linh như trong phim. Trên mặt cầu, làn xe máy chạy đều đều, không quá đông. Bên lề, lối đi bộ đủ rộng để người qua lại không chen chúc. Không khí vừa hiện đại, vừa bình dị. Một sự yên tĩnh mang dáng dấp thành phố trẻ phát triển mà không hối hả, lung linh mà không phô trương. Cầu sông Hàn được ví là biểu tượng của thành phố biển bởi công trình đã đánh dấu sự chuyển mình của Đà Thành cũng như thể hiện cho sức sống mới, sự trẻ trung, năng động, khát vọng đi lên. Địa danh này hoàn thành nhờ sự đóng góp của đông đảo người dân nơi đây. Cầu sông Hàn là cây cầu quay đầu tiên tại Việt Nam. Cầu là vạch nối liền hai trục đường chính của Đà Nẵng là đường Lê Duẩn ở bờ Tây và đường Phạm Văn Đồng ở bờ Đông. Cầu có chiều dài 487,7 m, rộng 12,9 m, gồm 11 nhịp, mỗi nhịp dài 33 m, kết cấu bê tông cốt thép dự ứng lực và 2 nhịp dây văng có tổng chiều dài 122,7 m, kết cấu dầm và tháp cầu chính bằng thép, bàn mặt cầu bằng bê tông cốt thép, được khánh thành vào năm 2000, là biểu tượng cho ý chí và trí tuệ người dân Đà Nẵng. Vào ban đêm, vẻ đẹp của cây cầu được tôn lên rõ nét, thanh thoát, uyển chuyển và rực rỡ. Các dãy đèn led chạy dọc theo trụ dây văng cầu tạo thành hai dòng sáng song song, dẫn lối cho người đi bộ, xe máy, ô tô qua lại nhịp nhàng, an toàn. Về đêm, cầu trở thành một tác phẩm nghệ thuật sống động. Hệ thống đèn chiếu sáng hiện đại được lập trình để chuyển màu liên tục, mang lại cảm giác như đang đi trên một chiếc cầu ánh sáng. Cầu còn có khả năng quay ngang trục, tách làm hai nhịp để tàu lớn đi qua, một thiết kế độc đáo mang tính biểu tượng cao. Cầu sông Hàn quay vào lúc 11 giờ đêm để phục vụ du khách đến dạo chơi, chụp ảnh, check-in và xem sự kiện hiếm hoi này. Cầu sông Hàn nổi tiếng với vẻ đẹp hài hòa, thơ mộng. Tới đây cũng là lúc bạn đặt chân lên cây cầu quay đầu tiên tại Việt Nam. Đồng thời, công trình đã tạo nên mỹ quan đô thị tuyệt đẹp cho Đà Nẵng. Ngắm nhìn cầu sông Hàn vào ban đêm, du khách sẽ được chiêm ngưỡng ánh đèn lấp lánh. Cầu sông Hàn là một trong những địa điểm du lịch Đà Nẵng hấp dẫn bạn không nên bỏ qua. Nơi đây vừa mang vẻ đẹp hiện đại, vừa ghi dấu về ký ức nguyên sơ của người dân. Đặc biệt, du khách còn tìm thấy giây phút thư thái, thả hồn mình cảm nhận sự tươi mát, trong lành. Lên đến phần giữa cầu, tầm nhìn được mở rộng. Hai bên là ánh đèn thành phố rực rỡ, bên trái là khu vực bờ Tây với những tòa nhà cao tầng, khách sạn, quán cà phê dọc theo đường Bạch Đằng. Bên phải là bờ Đông với các công trình ven sông. Ngay giữa cầu là điểm dừng chân lý tưởng. Từ đây, nhìn lên là bầu trời đêm mở rộng, không gian thoáng đáng. Nhìn xuống là dòng sông lặng lờ trôi. Gió sông về đêm mát rượi, không quá lạnh, đủ để xoa dịu những ai vừa kết thúc một ngày dài. Cả nhà đều có thể nhìn thấy cầu Rồng, cầu Trần Thị Lý và vòng quay mặt trời sáng rực rỡ bởi hệ thống đèn led đổi màu. Càng tiến về phía bờ Tây, ánh sáng từ thành phố càng rực rỡ.
Cây cầu như một ranh giới không phải để chia cắt mà để hòa quyện, giữa lặng lẽ và rực rỡ, giữa thơ và thực. Lối đi bộ thoáng đáng, gió vẫn lồng lộng, nhưng mùi hương đã bắt đầu thay đổi, là mùi cà phê từ các quán ven sông, là mùi bánh nướng, mùi trái cây từ hàng quán đầu cầu tỏa ra. Tiếp tục đi về phía nút giao phố Lê Duẩn và phố Bạch Đằng, con phố ven sông sôi động nhất về đêm. Cảnh vật chuyển mình từ nghệ thuật ánh sáng sang đời sống thường nhật. Nhưng dù ở đâu trên cầu, dưới bờ, trong phố, nhịp sống lúc 9 giờ tối ở Đà Nẵng đều toát lên một vẻ hiền hòa, thảnh thơi và dễ chịu lạ kỳ. Khi đã đặt chân hẳn về phía bờ Tây, phía sau là cây cầu vẫn sáng rực như lúc đầu. Nhưng giờ đây, nó không chỉ là một công trình giao thông. Đó là kỷ niệm vừa mới diễn ra, là hành trình của ánh sáng, của gió sông, của nhịp sống Đà Nẵng về đêm. Cầu sông Hàn dù đã tồn tại hơn 2 thập kỷ vẫn giữ được vẻ hiện đại, thân thiện, gần gũi với người dân.